thế giới quanh ta nè. Điều tàn nhẫn nhất của thời gian. Có những ngày rất bình thường, bầu trời vẫn xanh, đường phố vẫn đông, những chuyến xe vẫn nối nhau qua từng ngã tư, tiếng người vẫn cười nói, quán cà phê quen vẫn mở cửa từ sáng sớm, một bản nhạc cũ vẫn vang lên ở góc phố. Mọi thứ đều giống như hôm qua, chỉ có một điều rất nhỏ đã âm thầm thay đổi. Đó là thời gian lại lặng lẽ đi thêm một đoạn. Không ai nhìn thấy thời gian, cũng chẳng ai nghe được tiếng bước chân của nó. Nhưng ai rồi cũng nhận ra dấu vết mà nó để lại trên mái tóc, trong ánh mắt, ở những nếp nhăn nơi khóe môi, trong những con đường từng quen thuộc, trong những căn nhà đã đổi chủ, trong những hàng cây từng rất thấp, nay đã đủ lớn để che kín cả một khoảng trời. Thời gian chưa bao giờ vội, cũng chưa bao giờ dừng lại. Nó cứ lặng lẽ như dòng sông, không hỏi ai có sẵn sàng hay chưa, không chờ ai kịp nói lời tạm biệt, không quay đầu nhìn lại. Con người thường sợ rất nhiều điều: sợ thất bại, sợ mất mát, sợ chia ly, sợ bệnh tật, sợ tuổi già. Nhưng có lẽ điều đáng sợ nhất lại không phải tất cả những điều ấy, mà là đến một ngày chợt nhận ra có những điều đã mãi mãi không còn cơ hội để sửa lại. Có những cánh cửa chỉ mở đúng một lần, có những chuyến tàu chỉ ghé đúng một ga, có những người chỉ đi ngang cuộc đời đúng một đoạn, và có những lời chưa kịp nói thì người nghe đã không còn ở đó. Điều tàn nhẫn nhất của thời gian không phải là lấy đi tuổi trẻ. Tuổi trẻ vốn dĩ ai rồi cũng sẽ đánh mất. Không phải là khiến con người già đi. Già đi là quy luật của mọi sinh mệnh. Cũng không phải làm cho ký ức phai màu, bởi đôi khi quên đi lại là một sự dịu nhàng. Điều tàn nhẫn nhất là thời gian không bao giờ cho bất kỳ ai cơ hội sống lại một khoảnh khắc đã trôi qua. Một buổi chiều đã lỡ là mãi mãi lỡ. Một cái ôm đã không kịp trao là mãi mãi không còn nguyên vẹn. Một cuộc điện thoại bị bỏ lỡ có khi trở thành cuộc gọi cuối cùng. Một lời xin lỗi chần chừ quá lâu có khi chỉ còn biết gửi vào khoảng không. Con người luôn nghĩ mình còn rất nhiều thời gian. Hôm nay chưa làm thì mai, tháng này chưa gặp thì tháng sau, năm nay chưa về thì năm tới, lần này chưa nói thì sẽ có dịp khác. Chính vì luôn nghĩ còn rất nhiều nên vô tình đánh mất rất nhiều. Đến khi muốn quay lại thì mọi thứ đã đổi thay. Cây trước sân vẫn còn đó, nhưng người ngồi đợi dưới gốc cây đã không còn. Chiếc ghế cũ vẫn nằm bên hiên, nhưng bàn tay từng đặt tách trà lên mặt bàn đã hóa thành ký ức. Căn bếp vẫn đỏ lửa, chỉ thiếu đi tiếng gọi quen thuộc mỗi buổi chiều. Có những khoảng trống, dầu có dùng cả quãng đời còn lại cũng không thể lấp đầy. Thời gian vốn công bằng, mỗi người đều có 24 giờ trong một ngày, nhưng thời gian cũng rất nghiêm khắc. Nó không trả lại dù chỉ một phút đã trôi qua. Có người dành cả tuổi trẻ để chạy theo những điều xa xôi, đến khi ngoảnh đầu, cha mẹ đã già. Có người mải mê kiếm thật nhiều tiền, đến lúc đủ đầy, lại không còn ai để cùng ăn một bữa cơm. Có người giữ mãi lòng tự trọng, không chịu mở lời, đến khi muốn hàn gắn, người kia đã học cách sống mà không cần sự xuất hiện của mình nữa. Có người vì một phút nóng giận đánh mất một mối quan hệ của nhiều năm. Có người vì một lần vô tâm mãi mãi không còn cơ hội sửa sai. Cuộc đời không thiếu những cuộc gặp,
nhưng lại rất hiếm những lần gặp lại nguyên vẹn như ngày đầu. Mỗi lần gặp, mỗi lần chia tay đều mang theo một phiên bản khác của con người. Không ai giữ nguyên được chính mình qua năm tháng. Người từng thích ngắm mưa, có thể sau này chỉ mong trời nắng để kịp giờ làm. Người từng thức trắng vì yêu, rồi cũng có ngày ngủ rất sớm vì quá mệt. Người từng hứa sẽ không bao giờ thay đổi, cuối cùng lại thay đổi nhiều nhất. Không phải vì phản bội, chỉ là thời gian đã âm thầm mài mòn rất nhiều điều. Có những lời hứa không ai cố ý quên, chỉ là cuộc sống quá nhiều ngã rẽ. Có những ước mơ không ai cố ý từ bỏ, chỉ là cơm áo buộc người ta phải bước sang một con đường khác. Có những tình cảm không ai muốn nhạt đi, chỉ là khoảng cách và năm tháng đã làm điều mà chẳng ai ngăn nổi. Thời gian vốn không ồn ào nhưng luôn chiến thắng, không tranh cãi với ai, không cần chứng minh điều gì, chỉ lặng lẽ đi qua, rồi để lại phía sau những điều không thể lấy lại. Có người từng nói, nếu được sống lại một ngày, điều đầu tiên muốn làm không phải kiếm nhiều tiền hơn, không phải nổi tiếng hơn, cũng chẳng phải thành công hơn, mà chỉ muốn được ngồi thêm một bữa cơm cùng gia đình, muốn nghe thêm một lần tiếng cười đã nhiều năm không còn vang lên, muốn đi thêm một đoạn đường với người từng rất quan trọng, muốn ôm một người đã không còn có thể ôm. Những điều tưởng chừng rất bình thường, đến cuối cùng lại là những điều đắt giá nhất. Bởi hạnh phúc chưa bao giờ nằm ở những điều quá lớn lao, mà thường trú ngụ trong những khoảnh khắc rất nhỏ. Một ánh mắt, một cái nắm tay, một câu hỏi han, một bữa cơm đông đủ, một buổi chiều có người chờ trước cổng, một ngọn đèn vẫn sáng khi trở về rất muộn. Chỉ tiếc rằng con người thường chỉ nhận ra giá trị của những điều bình thường khi chúng đã trở thành kỷ niệm. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nhé. Bye! Bye! Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.